cây Phật. Bên đây gốc sấy. Đẹp quá trời. Ừ, tha la trong chùa lá này nha cả nhà. Ông cười phù hộ cho mình. Dạ, ông thầy. Lấy lên trên. Ông Di Lạc phải không? Di Lạc ở chùa Phổ Quang nha. Chùa Phổ Giác. Gọi thường thường là người hơi gọi là chùa lá. Không. Cháy tha la. Hay là
gì mình chết.